Em có bao giờ gặp một khách hàng nào mà họ không tôn trọng bởi vì em là một bartender nữ, họ vào họ nói là tôi không muốn bartender nữ phục vụ, hay là họ tỏ ra không tin tưởng chưa? Chưa. Em tự tin là những anh khách nam đặc biệt order em làm. Vậy nhất là whisky sour. Ok. Một đêm thì em có thể set rất là nhiều whisky sour cho những anh đó. Có một ngày đó là 3 anh nam, thì anh đó là những anh đó là người nước ngoài. Thì họ lần đầu tiên tới quán luôn và họ kêu whisky sour. Và cái đêm đó là tổng cộng là em set 20 đến 25 ly. Ê, mình tức là mình nói cái tập này giống như là thực ra là mấy cái chuyện đó nó không có xảy ra. Những cái gì mà mình nghĩ là bất bình đẳng giới thực ra không có. Ủa vậy là sao? Làm mừng là Việt Nam của mình đã cởi mở hơn rất nhiều. Uống gì Việt Nam đi mấy chế ơi. Dạ đúng rồi à la. Xin lỗi, mình hơi vui quá. Welcome back to Cởi Mở Happy Hour. Cởi Mở Happy Hour là podcast xoay quanh đề tài nightlife. Đây là nơi mà Dustin, Minh Trang và bartender sẽ bóc tách mọi khía cạnh của văn hóa đi bar bên cạnh những ly cocktail hấp dẫn. Yes. Và bên cạnh đó là cảm ơn nhà tài trợ Johnny Walker đã đồng hành cùng với lại Cởi Mở Happy Hour tập 3. Và tất nhiên là các bạn đừng chia sẻ video cho những bạn dưới 18 tuổi nhé. Và hôm nay thì ở trong quầy bar của chúng ta có một điều đặc biệt mọi người đã nhìn thấy, đó là một bạn bartender nữ. Xin được giới thiệu bạn Yến Ngân đến từ Calmo Tonic Bar. Chào mọi người. Hello Ngân. Hello Ngân. Thì bởi vì là như thế cho nên là ngày hôm nay chủ đề của chúng ta cũng sẽ khác lạ hơn tí xíu nha mọi người ha. Hôm nay chúng mình sẽ nói về vấn đề đa dạng giới trong ngành nightlife. Ok, vậy thì từ trước đến giờ thì Trang có một số những cơ hội để uống rất nhiều ly cocktail. Nhưng thật sự mới từ duy nhất một bạn nữ bartender thôi. Ồ vậy hả? Đúng rồi, tức là một bạn nữ uống rất là nhiều loại. Nhưng mà không biết anh Dustin với lại Ngân thì sao? Mọi người đã từng thử uống cocktail từ nhiều những người nữ khác nhau luôn nha, chứ không phải như Trang nha. Em trước đi ha. Thật ra thì đó giờ em chưa uống cocktail của một bạn nữ nào pha. Tại sao? Em nghĩ là chắc là không có duyên. Tại vì thường những ngày off thì em sẽ ít khi nào đụng tới cồn. Thì em đã tiếp xúc với anh một tuần làm việc liên tục rồi, nên là thường là sẽ ít khi nào tụi em đi. Nhưng mà lâu lâu thì sẽ đi khám phá những cái quán mới để xem là những cái trendy cocktail bây giờ nó sẽ như thế nào. Nên là thực sự là đó giờ chưa. Dustin thì gặp rất là nhiều bạn bartender nữ rồi. Mình uống với rất là nhiều các bạn bartender nữ, trong đó là có cả các bạn là LGBT rồi lesbian ở rất là nhiều quán luôn. Mình thấy là mà mình càng cố gắng để giống là nếu mình thấy quán nó có nữ mình sẽ ủng hộ hơn. Ok. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với lại phần đầu tiên như thường lệ, đó chính là tabu, những lời đồn. Nhưng mà để đến với phần này thì chắc chắn là phải mời Yến Ngân giới thiệu món nước đầu tiên. Ok. Cảm ơn em. Thì trước khi em giới thiệu mình cheers với nhau một cái đi ha. Ok. Let's do it. Cheers. Vì sức khỏe. Mình ngắm chứ này. Đây là mọi người có thấy vị gì đặc biệt? Cherry chanh. Vị chua. Đúng rồi. Ok, thì em sẽ nói sơ về ly này ha. Đúng là cái đặc điểm của ly này là sẽ có cherry và vị chua. Thì ly này em lấy cảm hứng từ Long Island. Thì Long Island đối với em thì nó là một cái nước uống khá là nặng. Và em là người mà chỉ muốn tiếp cận với những bạn mà mới biết uống rượu, hoặc là uống rượu ít vừa, hoặc là chỉ kiểu mà uống chơi cho vui xong mỗi ngày làm việc á. Thì cái ly này sẽ là cái ly giải khát cho các bạn khi mà các bạn phải tan làm xong rồi chạy một quãng đường tới cái quán của mình để ngồi tâm sự, thì đây sẽ là cái ly mở đầu cho câu chuyện. Giải khát thôi. Đúng. Mà là Long Island. Đúng, em mới thấy đặc biệt luôn á. Tức nghĩa là nếu như mà Ngân không nói thì đúng là rất khó để mà tin được rằng là Long Island sẽ có thể có một cái phiên bản dễ uống đến mức như thế này. Anh nghĩ là Long Island này chắc là phải bớt các loại rượu á, chứ còn bình thường Long Island phải 5 loại rượu. Thì ly này của em chỉ có 2 loại rượu thôi, đó là John Walker Black với lại một cái rượu trái cây, đó là mùi chanh giấy của mầm. Và syrup của raspberry, tức là cái vị fruity chua từ cái cherry nè. Và đặc biệt là cái cherry này em ngâm với rượu luôn. Thì ví dụ như mà bạn nào mà muốn tăng đô lên xíu thì có thể vừa cắn miếng này vừa uống.
À, muốn tăng là phải cắn hả? Muốn tăng là phải cắn nha. Anh muốn tăng, let me cắn. Ok. Hèn chi đó là có một cái vị chua nhưng mà kiểu không nhận ra được, nhưng mà bây giờ nói là Ngân nói rồi mới thấy. Nó Chanh nằm ở giấy. trên đây. À, chanh dây. Chanh giấy. Chanh giấy là cái trái chanh rất là nhỏ như thế này mà anh chị thường ăn hủ tiếu sẽ thấy, nhất là hủ tiếu miền Tây. Là cái chanh đó nó rất là thơm và cái hạt của nó rất nhỏ, vỏ cũng rất là mỏng luôn, nên là cái vị chua của nó rất là đặc biệt. Ok. Và đây là lời chào đầu của Yến Ngân. Một cái ly rất là dễ thương, ngọt ngào, thơm, nhìn rất là an toàn luôn. Oh yeah. Nhìn an toàn. So fresh, so fresh. Bản thân em cũng không phải là người uống được rượu nhiều, nên là em sẽ đi về cái hướng cocktail mà mọi người có thể easy to drink, easy to enjoy. Ok, vậy thì mình tới ngay với cái tabu đầu tiên đi. Yes. Tại vì có rất là nhiều người họ nghĩ rằng á, là nam á, thì phù hợp để làm bartender hơn là nữ, bởi vì họ nghĩ là bartender nam thì sẽ làm tốt công việc này hơn rất là nhiều. Không biết là mọi người có đồng tình không ạ? Em thì không, em tự hào với bản thân là em có thể làm rất tốt những việc mà các bạn nam có thể làm, và maybe là sẽ có nhiều khi em làm tốt hơn cả họ. Đúng rồi. Tức là em có thể nắm bắt khách hàng, tâm lý khách hàng nhiều hơn. Ví dụ như các bạn nam thì có thể là các bạn sẽ hơi rụt rè với các khách nữ. Nhưng mà em thì em sẽ rất là sẵn sàng để giúp khách mở lòng ra để trải nghiệm một quán bar, trải nghiệm một thức uống mới. Đúng rồi, biết không, tại hồi trước có mọi người, em lúc mà em làm ở bên Sách Edu Trang á, thì em mới hỏi tất cả mọi người rằng là em nên mời khách mời nam, hay em nên mời khách mời nữ, hay là nên mời khách mời trong LGBT. Thì mọi người nói là như nè, bây giờ chia ra pros and cons, được và mất. Thì đối với lại khách mời nữ thì lại có một cái may mắn ở chỗ là thường khách mời nữ thì giới nào cũng nghe được. Đúng. Cho nên là ngay cả khi, đúng, em cũng công nhận là khi đi quán bar mà gặp bartender nữ, em cũng cảm thấy rất là dễ nói chuyện. Hay ví dụ như là bạn bè em trong nhóm LGBT thì họ vẫn rất là dễ chịu để nói chuyện với lại nữ luôn. Và nam thì lại càng đơn giản nữa. Nó giống như các ngành nghề như là nấu ăn, đầu bếp, làm tóc, thiết kế. Chúng ta tự nhiên là nhớ đến những cái tên là nam, là những người đứng đầu trong những lĩnh vực sáng tạo nghệ thuật đó nhiều hơn. Nhưng không có nghĩa là trong cái ngành nghề đó toàn là nam, hoặc là nam chiếm đa số. Cho nên Dustin không đồng ý với lại cái lời đồn này. Và đây là một minh chứng sống, và Dustin cũng đã từng đi nhiều rồi, cũng gặp nhiều bartender nữ như hồi nãy mình nói rồi. Cho nên mình nghĩ là đó chỉ là một cái nhìn thiển cận của một ai đó, chưa được đi ra thế giới. Có thể nếu mà mình đi ra thế giới mình thấy nó sẽ khác. Đúng, chính xác. Và ngay cả nha, có một số những cái ly cocktail mà nó làm em nhớ tới bây giờ, nó bắt nguồn từ bạn bartender nữ đó. Cho nên thành ra là kiểu no. Em không bao giờ có niềm tin đó, và mình luôn luôn tin rằng là cái việc mà chúng ta làm tốt một cái chuyện gì đó nó không nằm ở giới tính, mà nó nằm ở cái chỗ là chúng ta có cái sự chuyên tâm hay không, và ngoài ra là chúng ta có một ít may mắn về cái việc là chúng ta có cái thiên hướng nhạy cảm với cái ngành nghề đó hay không nữa. Thế thì đối với em ở vị trí là không phải là một khách hàng nữa nha, mà là một bartender, em đã làm việc với nhiều chắc là nhiều quán rồi, có cái dân số bartender nữ nó như thế nào em? Dân số bartender nữ bây giờ nha, bây giờ thì em thấy nó đang dần được mở rộng ra rất là nhiều. Rất nhiều bạn theo học bartender, và các trường đào tạo bây giờ cũng nhận các bạn nữ rất là nhiều. Nhiều hả? Cỡ bao nhiêu so với nam, bao nhiêu phần trăm ví dụ như là? Theo em theo dõi một chỗ đào tạo về bartender thì bây giờ nữ, thí dụ như 10 người đi, thì nữ là có thể chiếm từ 6 đến 7 người. Oh my god. Và những bạn nữ đó mình nhìn thì có thể là các bạn rất là mềm mại nha, nhưng mà biết đâu sau này rồi khi ra làm các bạn sẽ lại trở thành người quyền lực nhất. Với lại một cái nữa là vậy nè, em nghĩ là do là thời trước á, thì cái việc mà nữ được uống rượu nó không có kiểu dễ nhìn, dễ thấy và bị phán xét rất là nhiều. Ok, sẽ là kiểu lăng loàn nè, kiểu dễ dãi nè, quá phóng khoáng nè. Nhưng mà bây giờ cái nhìn của mọi người về nữ giới đã rất là khác rồi. Chúng ta có quyền được uống rượu như là những người được gọi là đàn ông, đúng không ạ? Okay. Đó, cho nên thành ra là cái sự tiếp cận của nữ giới bây giờ đối với lại rượu cũng dễ dàng hơn. Và em nghĩ là điều này nó cũng sẽ thay đổi về dân số bartender nữ. Nó dẫn đến một cái lời đồn thứ hai, đó là bartender nữ không có sức khỏe phù hợp để mà làm những cái công việc mà liên quan đến khuân vác, các vật nặng ở trong quán, đúng không? Hay là thức khuya không được nè. Xong rồi tới ngày mệt mỏi không đi làm được, đúng không ạ? Hoặc là phải mang trách nhiệm sinh con đẻ cái gì đó, rồi sẽ bị gián đoạn công việc. Thì em nghĩ sao? Sao ta, nếu mà những bạn nữ bartender bây giờ mà đang ngồi để coi tập cởi mở, chúng ta chắc chắn các bạn cũng đang tự hào là mình làm được hết mà ta. Ngay cả
fill beer, fill soft drink, hay là mình có thể bưng những cái két bia từ trên lầu xuống dưới, xong rồi từ dưới bưng lên rất là bình thường. Và có thể là cả một mình đứng một quầy, xong rồi mình có thể làm nước cho tất cả khách trong quán. Ok. Với lại một phần nữa vậy nè, bây giờ thì ngay cả ví dụ như khi em đi tập gym đi, em thấy là nữ thì tập phần dưới rất là nhiều nên đôi khi rất khỏe nha. Rất khỏe luôn nha, không phải đùa đâu ạ. Ngoài ra là vậy nè, nếu mà nói về cái việc cảm xúc á, hay là cái việc mà chúng ta tới ngày nó sẽ ảnh hưởng đến công việc thì em cũng không đồng tình luôn. Không đồng tình hả? Tại vì cảm xúc nó sẽ tạo ra sự khác biệt luôn, đúng không ạ? Cho nên là cái người mà tới tận hưởng cái ly đó cũng giống như đang tận hưởng cảm xúc của người bartender nữ vậy. Mà họ có thể cảm thấy rất là khác, có thể là cùng một loại nhưng mà với những cái giai đoạn khác nhau trong tháng á, thì họ sẽ được cảm nhận nó theo một cách rất là khác nhau. Ủa có không? Có. Sao? Một sự thật là khi mà em đến cái ngày mệt mỏi á, thì khách với lại những bạn đồng nghiệp thường nói với em là hôm nay Ngân có vẻ pha nặng hơn mọi ngày. Nên là chị cũng vẫn là loại cocktail đó nhưng mà nặng hơn, hoặc là tự nhiên tới ngày hôm đó lại có một cái vị gì đó nó khác hơn mà nó lại ngon hơn. Tại sao lại nặng hơn trong những ngày ấy? Mỗi ngày đó của em thì em cảm giác là cái miệng của em á, mọi thứ nó nhạt dần. Và cảm giác là nữ mình thì tới ngày mệt mỏi mình sẽ thèm chua nè, thèm cay nè, đúng không? Sẽ tùy theo mỗi tháng và cái chu trình nó diễn ra như thế nào, và cái ly cocktail mình nó sẽ ảnh hưởng đến những đó. Nhưng mà em luôn bảo đảm một điều, đó là vào những cái ngày mà mệt mỏi của em hay là của các bạn nữ khác, em chắc chắn họ cũng sẽ bảo đảm được cho mình một cái ly nước ngon để serve ra cho khách hàng. Bởi vì anh không phải là nữ giới để mà nói được là cái câu này đúng hay sai, hay là anh đồng ý không đồng ý. Vậy em có một cái kỷ niệm nào mà em đã từng đi làm ở đâu đó mà họ không cho em làm bởi vì em là nữ không? Cũng có, đó là khi mà em mới bước vào nghề, đó là khi mà mới biết tới quán bar cocktail, thì em cũng có nộp CV rất là nhiều nơi. Thì có một cái chỗ đó họ gọi em đến phỏng vấn, thì cái cuộc phỏng vấn diễn ra rất là suôn sẻ cho tới khi họ hỏi em là em có nghĩ là em đủ sức để có thể bưng bê các nguyên vật liệu. Tại vì quán đó nó sẽ có 2 gian nhà, đó là gian nhà bên này và bên kia, thì mình chỉ có bưng qua bưng lại thôi. Nhưng mà kiểu họ nghi hoặc mình, họ nghi hoặc về cái sức khỏe của những bạn nữ có đủ để làm hay không. Thì em cũng có thuyết phục họ rất nhiều, nhưng mà câu nhận lại thì họ vẫn muốn là nên tuyển một bạn nam hơn một bạn nữ. Tại vì họ cũng liệt kê cho em là có thể là em vào những ngày đó em sẽ không làm được này, hoặc là những cái tâm trạng bên ngoài cuộc sống của em nhiều khi nó sẽ ảnh hưởng đến công việc. Tại vì mọi người hay nghĩ đến câu là tính của các bạn nữ thì nắng mưa thất thường đó, hoặc là sức khỏe nhìn, tại vì lúc đó nhìn em rất là ốm, nhưng mà thật ra em có chơi thể thao, trong cái tuổi thơ em chơi thể thao rất là nhiều nên là sức khỏe em là sức bền. Mà em cũng thuyết phục với họ rất nhiều, nhưng mà cuối cùng thì cũng không. Vậy thì em cảm thấy sao khi mà họ từ chối em, cảm thấy như thế nào? Em cảm thấy rất là bình thường, tại vì cái thời gian đó cũng là cái thời gian mà em thấy là xã hội mình chưa có cởi mở nhiều với nữ về cái ngành rượu này. Nên thì em cũng đi phỏng vấn thêm nhiều chỗ khác nữa, và như là em cũng nói với họ, trực tiếp với họ là cái vấn đề đó như thế nào. Và may mắn là em được nhận vào một quán ở quận Nhất, ngay Nguyễn Huệ luôn. Và cái quán đó em gắn bó rất là lâu, gắn bó gần 3 năm. Và đó cũng là cái bước mà dẫn em tới sự nghiệp ra pha chế bây giờ. Tại vì trước là em là phục vụ. Đó là cơ duyên mà em đến với nghề này. Anh có nghe ở đâu đó, thực ra thông tin này Dustin sẽ phải cần kiểm chứng lại, là khi mà làm sushi thì các đầu bếp họ thường là thích tay của người đàn ông làm hơn, bởi vì họ cho rằng cái nhiệt độ tay của nam với nữ nó khác nhau, nó có thể ảnh hưởng đến cái độ sống tươi ngon của cái sashimi. Có một cái quán bar ở Nhật đã mở ra chỉ để thuê tất cả những người làm sushi là nữ, để giống như là họ có một cái lời phản đối lại cái điều đó. Thì không biết ở trong ngành của mình thì sao, có những cái sự kỳ thị như vậy? Theo thì cái thời gian làm nghề của em thì em may mắn là không nhận bất cứ một sự kỳ thị nào hết, từ ngay cả khách hàng cho tới những chủ quán mà ở những nơi mà em đã làm việc. Còn những nơi mà đã phỏng vấn em với cái suy nghĩ khác thì chắc chắn là sẽ có những cái đó. Nhưng mà liệu rằng là ở trong ngành này á, thì cái việc là cái nhiệt độ bàn tay có ảnh hưởng đến cái chất lượng của cái ly cocktail mà tụi mình pha chế hay không? Em nghĩ nhiệt độ bàn tay nó sẽ không ảnh hưởng nhiều, tại vì cái quan trọng nhất vẫn là cái độ nhạy của lưỡi và cái trải nghiệm và những cái phần vị mà mình đã nếm qua trong cái cuộc đời mình, để mình biết cái nào nó ngon và cái nào nó có cái mùi vị đặc biệt.
Bây giờ thì các bạn hạn chế nếm bằng tay rồi, nhưng mà em vẫn muốn giữ cái cách là nếm bằng tay. Đó là em sau khi mà em mix cocktail xong em sẽ nhỏ ra tay của mình, tại vì cái nhiệt độ của tay nó sẽ làm trung hòa cái hỗn hợp đó. Và cũng giống như mà khi mà cái nhiệt độ của môi khách đặt lên cái ly cocktail của mình, em nghĩ nó tương đối gần với nhau và em có thể quyết định được là cái vị đó có ngon hay không. Ok, cheers. Cheers. Có nhiều lời đồn nhưng không phải lời đồn nào cũng đúng. Bởi vậy là khi mà đọc sách còn phải quay ngược lại hỏi là tác giả viết cái này có đúng hay không, thì đừng nói chi là các bạn nghe thấy một cái lời đồn thì cũng phải kiểm chứng lại xem coi nó có thiệt hay không nữa. Cho nên là thông qua cái cởi mở happy hour á, mình không phải là chỉ là để như là phản bác nhau, mà là muốn cho mọi người, nếu mà mình có cái thông tin nào đến với mình thì kiểm chứng trước, tìm thêm nhiều nguồn nữa, hoặc là cởi mở ra, suy nghĩ mình cởi mở, trái tim mình cởi mở ra, vì bất kể điều gì cũng có thể xảy ra trên thế giới này. Yeah. So let's finish this. Uống hết cái này rồi mình qua ngay phần tiếp theo. Uống hết hả? Chứ gì nữa. Uống hết đúng không? Uống hết. Vô. Đời không có như lời đồn. Đó là tại sao mình có phần lời đồn thì mình phải có cái phần sự thật. Tức là fact. Để mà mình có thể gọi là đưa thêm thông tin cho mọi người nha, chứ không phải là để phản bác lời đồn. Đây là cái fact đầu tiên. Dừng lại khoảng là 2 giây. Nước đâu? Ra quên. nước trước đã. Tới luôn chị ơi. Cảm ơn. Đây là món gì? Hồi nãy em đã cho anh nằm dài ngoài Long Island rồi. Bây giờ em sẽ dẫn anh dắt anh vô một bộ phim. Đó là Peaky Blinders. Nếu mà anh có coi trên Netflix thì đây là bộ phim nói về một người đàn ông giỏi nhất trong một băng nhóm mafia. Thì cũng chung với hình tượng của Johnny Walker, đó là một người đàn ông quý phái, rất là nghiêm khắc, khắt khe với gia đình, nhưng mà vẫn có một cái tình yêu rất là mãnh liệt. Nghe là thấy nặng. Đúng rồi. Nhưng vẫn ngọt ngào. Nhưng vẫn ngọt ngào. Đúng rồi, nhưng mà vẫn sẽ có một cái dư vị gọi là những cái trải lòng trong cuộc đời của một người đàn ông. Đó là vị cay của whisky và một vị đắng nhẹ có vị khói lên. Cái đặc trưng, những cái nét đặc trưng nhất của Black Label. Cái này. Và mọi người có đoán được cái sự ngọt ngào đó nó đến từ đâu không? Anh thấy mùi mật ong. Chính nó. Thì bản thân em là một người mà rất là thích mật ong, nhất là mật ong mà của những người dân Việt Nam của mình nuôi và lấy trực tiếp. Tức là cái em xài thì sẽ có pha đường, nhưng mà với tỷ lệ rất là ít để giữ nguyên được cái mùi rất là natural của mật ong. Cảm ơn em, cái này rất là hợp với ý anh nè. Mà nặng, không phải nặng là kiểu xấu đâu, mà mình thích uống một cái gì đó nó đậm đà, đậm vị, mang cái bản chất của một người đàn ông quý phái. Quý phái. Còn em thấy sao? Em thấy rất đã ở chỗ là cái ly này sẽ không cần phải uống nhanh. Đúng rồi. Uống từ từ thôi vẫn giữ được vị. Rồi, vậy thì chúng ta đã có ly thứ hai. Đây là một cái ly đậm đà, uống từ từ, bởi vì mình hãy từ từ mình nghe cái thông tin, một cái fact, sự thật mà team cởi mở Happy Hour đã tìm kiếm. Đó là theo một khảo sát ở Mỹ vào cuối tháng 12 năm 2021, tức là mới vừa rồi, cho thấy 58,7% bartender là phụ nữ và 38,2% là đàn ông. Và 38,2% là đàn ông nha. Độ tuổi trung bình là 33. Chiếm phần đông nhất là người da trắng 70,6%. Tiếp đến là người Latin 16,8% và người da đen hoặc Mỹ gốc Phi thì chiếm 5,3%. Mình còn chưa thấy người châu Á luôn. Không thấy đâu luôn ở Mỹ. Đó. Còn không biết thì ở Việt Nam thì như thế nào? Như nãy mình có nói rồi là trong lúc em học đúng không? 6 bạn trên 10. 6 trên 10, đúng vậy. Và những bạn nữ ban đầu bây giờ anh có thể thấy là họ trải dài khắp Việt Nam. Bây giờ từ ví dụ như Phú Quốc nè, Đà Nẵng nè, Nha Trang nè, Đà Lạt, thì anh có thể thấy bây giờ rất là nhiều bạn nữ với những cái quán cocktail nhỏ rất là chill. Anh đi cái Bitter Sweet. Đúng vậy. Có một bài bartender nữ. Dạ. Còn nếu mà mọi người mình nói gần đi đó là Đà Lạt đi, mọi người đi thường xuyên đúng không? Thì sẽ có Foden nè, hoặc là có những cái quán rượu đó là nằm trong những cái hẻm núi rất là nhỏ. Và mọi người có thể lên đó uống những cái rượu ngâm đặc trưng của các bạn ở đó luôn. Tức là vẫn có bartender nữ ở đó đúng không? Đúng rồi. Rất nhiều.
chỉ là mọi người có thể là mọi người chưa khám phá ra được hết. Nhưng mà ví dụ như là nói xung quanh những cái người mà em biết đi ở Sài Gòn thì đa phần độ tuổi sẽ như thế nào, hoặc là có kiểu như có dễ để mà tìm gặp được những bạn nữ ở quán bar hay không? Ví dụ như vậy đi cho 10 quán đi thì sẽ tìm thấy được bao nhiêu phần trăm trong những cái quán đó sẽ gặp được bartender nữ? Thì em nghĩ độ tuổi mọi người bây giờ chắc sẽ tầm từ 30 đổ xuống, tại vì có những chị là ở trong nghề cũng rất lâu rồi. Và cái độ phủ rộng của nó rất là rộng, nên là khi mà mọi người thường thì khách của em sẽ có 2 cách để tìm kiếm những quán bar mà họ muốn đi. Thứ nhất là văn hóa truyền miệng, tức là họ đi những cái quán đã có nữ bartender và họ truyền tay nhau là cái bạn nữ đó có một cái nét đặc trưng như thế này, hay là bạn đó pha một cái món nước rất là đặc biệt chẳng hạn. Hoặc là mọi người có thể Google nó, thì khi mà mọi người Google cocktail bar thì bây giờ sẽ ra được những quán bar rất là nhiều, và tất nhiên là họ cũng sẽ có những cái hình review nè, hoặc là hình của quán up lên nè, thì mọi người sẽ thấy được những cái đặc trưng và những bartender ở đó. Thật ra ở trên Google á, ở trên Google, em nói là Google nói chung thôi nha, thì do là hồi trước em có một cái spa, thì trong cái lúc mà em làm cái location được gắn ở trên Google á, họ sẽ cho mình một cái lựa chọn luôn là đây có phải là quán của, đây có phải là chủ doanh nghiệp là nữ hay không. Thì em nghĩ rằng là nếu như mà các quán bar á, mà có bartender nữ, bạn không có phải là chọn chủ doanh nghiệp là nữ, nhưng có thể note vào ở trong đó rằng là quán bar của chúng tôi có bartender nữ, thì cái đó sẽ rất là lovely luôn á. Cái đó là một trong những cái campaign mà Google DEI á, là Diversity, Equity và Inclusivity. Họ muốn cho mọi người biết là những cái nơi nào có rất nhiều những người nữ giới hay là LGBT hay là để đảm bảo được bình đẳng giới, sự đa dạng giới ở mỗi một cái doanh nghiệp. Đó thì mình thấy cái đó rất là hay. Không biết là ở Việt Nam mình có chưa có apply, có điền vào cái đó chưa? Em điền rồi, chắc chắn là các quán bar cũng có thể. Đúng rồi, em điền rồi, mà em điền cách đây 3-4 năm rồi đó mọi người. Mình nghĩ đó là thông tin rất là cần thiết cho các quán bar. Sau khi mà họ coi tập này thì chắc chắn là họ sẽ note được những cái chính xác. Chúng ta sẽ qua một cái sự thật thứ hai, thì đây cũng là một cái bài báo, thì họ nói rằng đó là cái mức thu nhập của các cái bartender thì nó sẽ dựa theo giới tính nữa. Thì tức nghĩa là bartender nữ thì sẽ kiếm được khoảng tầm 93 cent trên mỗi một đô mà bartender nam kiếm được. Vậy thì không biết là ở Việt Nam hiện tại thì nó có khác hay không? Em có thấy rằng là nó có sự chênh lệch về mức lương dành cho nam và nữ bartender không? Nghĩa là các doanh nhân Việt Nam, nhất là những chủ quán Việt Nam á, thì họ bắt đầu có những cái suy nghĩ mở hơn và bắt đầu trân trọng những bạn nữ mà làm cái ngành nightlife này, tại vì họ đã đánh đổi rất là nhiều. Nên là riêng với em thì chủ đã cho em một cái khoản riêng, đó là cho vào những ngày mệt mỏi. Đó là em cảm thấy em được trân trọng hơn rất là nhiều. Thì em nghĩ là những quán khác, những người chủ khác cũng sẽ có những cái phần riêng cho bartender nữ mình để đề cao họ hơn. Đúng. Đó là điều nên có luôn. Và đó là một người bar owner là nam giới. Bar owner của em cũng là nữ. Nên là họ rất là hiểu tâm lý của tụi em. Mình cũng mong muốn là trong tương lai có rất là thêm nhiều những người bar owner là nữ giới, thì cái sự cân bằng nó sẽ rõ rệt hơn, và những bạn bartender nữ cũng sẽ có một cái nơi để mà gọi như là yên tâm là mình được bảo vệ, mình được tôn trọng hơn, mình được tỏa sáng nữa. Đó là những cái fact. Tất nhiên fact cũng có thể thay đổi theo thời gian và thay đổi theo từng địa lý, từng cái quốc gia, văn hóa nữa. Chúng ta ngồi đây là một cái nơi mà mình thấy là khá là cởi mở và văn minh. Rất may Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh là một nơi cởi mở, nhưng có thể có rất nhiều nơi khác trên thế giới không cởi mở được như vậy. Vẫn còn rất là nhiều bạn nữ làm những ngành nghề mà họ cũng bị kỳ thị hoặc là bị chèn ép bởi vì họ là nữ giới. Vậy thì cheers for Yến, Ngân và các bạn bartender nữ ở đây. Chúc mừng các bạn, tương lai rất tươi sáng. Đó là phần fact. Trước khi đây mình phải uống hết đó. Mình phải uống hết hả? Bây giờ mình phải uống hết rồi mình mới được đi qua cái phần tiếp theo đó ạ. Ok. Mạnh mẽ lên nè. Ok. Hãy cho anh biết 3 tên của bạn bartender nữ mà em thích nhất. Thứ nhất là chị Vân, chị Kitty. Ok. Thứ hai là chị như là chị Mai. Và một chị nữa, đó là người mà em được biết đến nữ bartender đầu tiên, đó là chị Hoàng Nguyên Rita. Em có thể cho mọi người biết cái tên của bạn bartender nữ mà em đã từng chính là cái bạn đầu tiên mà Ngân mới vừa nói. Yes. Ok. Và em hứa với mọi người luôn là mỗi lần mà em tới gặp bạn, bạn sẽ nói là hôm nay chị uống mấy ly. Là đúng bao nhiêu đó ly thôi là em không uống được nữa. Ok.
Đến một mức độ vậy luôn, nó rất là kiểu tinh tế, một cái khủng khiếp. Tinh tế thật. Hồi nãy em thấy cái 3 cái ly đầu tiên mà bạn để 2 cái ống hút cho Yến Ngân với lại Trang và Dustin không ống hút, thì mình cũng thấy là có một cái sự tinh tế rất là nhỏ, rất là dễ thương, và mình nghĩ cũng là cái điểm mạnh của các bạn bartender giống như Ngân là nữ mà trầm tính. Nếu như mà các bạn bartender nam mà muốn có thêm cái sự mà gọi là impressive, like ấn tượng hơn á với lại khách nữ á, thì các bạn có thể chú ý những cái chi tiết nhỏ nhỏ mà các bạn bartender nữ làm để có thể học hỏi theo. Chắc chắn luôn á là nữ mà tới là chỉ có là tôi động lòng quá, tới luôn nè mọi người ơi. Yeah, mình đến phần cuối cùng. Bây giờ thì tụi mình sẽ đến ngay với phần tips. Rồi. Tips và key takeaway để xem coi là chúng ta có thể lụm nhặt được những cái tips gì, những cái kiến thức nào, hoặc là một số những cái gợi ý cho các bạn ha. Nhưng mà trước tiên thì cũng phải giới thiệu ngay cái ly nước đi chứ tôi khát nữa rồi đó. Tôi mắng uống lắm mọi người. Không biết như thế nào nha, nhưng mà chỉ cần là đồ ăn ngon, thức uống ngon, em rất là dễ bị kiểu excited đó anh, kiểu giống như là trời ơi vui quá, kiểu thích quá luôn á. Rồi cái này là cái gì đây? Nãy giờ thì em đã cho anh chị thưởng thức 2 món special của em. Thì bây giờ em sẽ đưa mọi người về lại classic. Thì ly này thì cũng sẽ lại liên quan đến một cái tác phẩm kinh điển của Mario Puzo. Đó là nghe cái tên Godfather. Thì mình nghĩ nó sẽ là cái gì đó liên quan tới Ý hoặc là Mexico, đúng không? Nhưng mà cái tên của ly cocktail này dựa trên diễn ra trên đất Mỹ. Và sau Thế chiến thứ 2 đó là những mafia Ý di chuyển qua Mỹ. Cái tên là gì mới lại cho anh? Godfather. Bố già. Đúng rồi. Đây, em mời mọi người. Tự nhiên nhắc tới cái này làm tới cái ước mơ ngày nhỏ của em mọi người ạ. Ước mơ ngày nhỏ của chị á là được sinh ra trong một gia đình mafia. Thiệt sự luôn. Rất ngầu đúng không? Không biết tại sao mơ vậy á. Những cái ly nặng của Yến Ngân pha á, nó vẫn có cái độ ngọt ngào nhất định. Ngân là một cô gái pha rượu ngọt ngào. Nặng nha, nặng thì rất nặng, là chìm xuống dưới đây luôn đó. Nhưng mà ngọt, cái ngọt nó giống như là cái tính cách của Ngân á, trầm tính nè, chậm rãi, bình tĩnh, nói chuyện nhỏ nhẹ nhàng. Có phải là điều đó nó cũng phù hợp với cái cách mà em làm những cái ly nước không? Em nghĩ là vậy. Với lại một phần là em nắm bắt cái khẩu vị của người Việt Nam mình. Người Việt Nam mình là em thấy là đa phần thì rất là ít khi mà uống chua, ăn chua. Thì mọi thứ nó đều một là ngọt, hai là umami. Nên là em sẽ đánh vào những cái chủ yếu trọng tâm đó. Nhưng mà ngay cả ngọt của em làm nó rất là thanh á. Nó kiểu nó thanh chứ nó không phải dạng như là ngọt mà nó đậm vị đường á. Ok. Anh. Vậy thì tại vì anh uống nhiều drinks của bartender nam thì mình không có cảm giác đó. Em có bao giờ thấy uống một cái ly nào của bartender nam mà họ có cái sự ngọt ngào, điềm tĩnh như vậy không? Chưa, chắc chắn chưa. Mà những bạn nam thì sẽ chuyên về đắng nè, chát nè, hoặc là cay. Chua cay thì rượu không chịu, phải chát mới chịu. Đúng rồi, chua chát luôn. Cay luôn. Cay của rượu hoặc là cay từ những cái nguyên liệu homemade của họ. Có phải đó là vì giới tính nó quyết định nên cái cách mà họ điều chỉnh những cái hương vị gia rượu của cái ly rượu? Em nghĩ là 70% đó. Giống như anh quản lý của em đi, mặc dù là anh đã cố tình pha ngọt nhưng mà đối với em thì nó chưa đủ ngọt. Nó vẫn có vị đắng nè, nó vẫn có vị cay của rượu nè, hoặc là có những cái vị chát ở hậu. Nên là em thấy là đó là sự khác biệt của giữa nam và nữ đi pha. Cái này đúng nha. Ngay cả khi bản thân của chị đi uống rượu cùng với một số những cái bạn nam mà mình chỉ uống mình đơn giản là mình kiểu uống whisky on rock hay là uống neat luôn, như cái cách mà họ chọn cái chai whisky nó rất là khác cái cách em chọn luôn. Hoàn toàn khác. Vậy thì bây giờ nè, nếu như là một bạn nữ đi mà họ muốn bước vào trong cái ngành công nghiệp này thì em có bất kỳ cái lời khuyên nào cho họ để mà họ có thể bắt đầu như thế nào, họ nên tìm hiểu nó ra sao và họ nên có những cái bước đi như thế nào trong cái hành trình mà họ muốn trở thành bartender không? Mọi thứ nó sẽ diễn ra theo một quy trình, cũng giống như em lúc trước, đó là đầu tiên đó là gia đình. Mình phải bước qua được cái rào cản của gia đình. Mình phải thuyết phục được ba mẹ, anh chị, mọi người là tại sao mình lại chọn cái ngành này, và cái ngành này nó sẽ đem lợi gì cho mình. Và mình phải có một cái gọi là
làm cho phụ huynh cảm thấy tin tưởng, yên tâm. Và khi mà mọi người qua được cái bước khó nhất đó rồi thì mọi thứ về sau nó đều dễ hết. Chị có thể hỏi là em đã làm như thế nào để cho ba mẹ em yên tâm được không? Thực ra thì em cứ để mọi việc tới đâu hay tới đó. Em không có một lời giải thích rõ ràng, nhưng mà em thì thường thích chứng minh bằng hành động. Đó là ví dụ như mỗi lần mà em về trễ đi, ba em đã nói là giờ này đường vắng que, tại sao lại đi về một mình? Nó cướp xe con rồi sao? Nhưng mà em luôn nói nhưng mà con vẫn về tới nhà bình thường thôi. Và chuyện đó đã xảy ra từ lúc em 18 tuổi tới bây giờ là em 22, 23 tuổi. Và em chứng minh được cái hành động lâu dài đó là em vẫn an toàn, em vẫn có những cái cách phòng vệ của mình khi mình đi về khuya. Không, cái này là em rất là kiểu thông cảm, gọi là I feel you á, là em có thể cảm nhận được. Tại vì ngay cả trong cái ngành của chị đi, thì cái lúc mà chị chọn làm trong sex, like sex education, sex tips, thì ba mẹ cũng, mẹ thì không nói gì nhưng mà ba rất là mong muốn con đừng làm nữa. Cho nên thành ra cái hành trình để chứng minh cho ba mẹ mình rằng là mình đang làm một cái điều thật sự là, một là mình thích, hai là nó tốt thiệt chứ không phải là nó tốt giỡn đâu, thì nó mất thời gian một tí xíu và mọi người sẽ buộc lòng phải kiên nhẫn. Không những là kiên nhẫn mà còn phải kiểu giống như là tập trung nữa. Tại vì tất cả những cái gì mà bạn làm bố mẹ sẽ thấy, và bố mẹ sẽ thầm trong bụng bản thân một lúc nào đó bố mẹ sẽ kiểu chấp nhận. Như là bây giờ mắc cười lắm, có một đợt em được lên một cái tờ báo khá là uy tín. Ba mẹ em thì mua 3 tờ báo về để dành để mất công nó mục. Còn ba em là đi ép plastic để dành để mất công nó mục. Nhưng mà ngày xưa ba mình lại là người kêu mình là xóa đi, đừng có làm nữa. Cho nên thành ra nếu như mà các bạn nữ nào mà đang muốn làm trong những cái ngành mà có vẻ nó hơi khó khăn một tí, nếu mà không muốn nói là người ta nghĩ nó là một cái điều gì đó cấm kỵ hoặc là một cái gì đó rất là nhạy cảm, thì đừng có lo. Quan trọng là cái niềm tin của mình nó phải đủ. Niềm tin mình phải đủ và mình hãy thật là kiên nhẫn, chăm chỉ để đạt được cái điều mà mình mong muốn. Chỉ cần đến cái lúc đó thôi á, thì gia đình của các bạn sẽ hoàn toàn, gọi là sao ta, ủng hộ. Tại vì cuối cùng thì ba mẹ cũng chỉ mong mình có một cái cuộc sống tốt hơn thôi. Và nhất là gia đình là chỗ dựa duy nhất của mình, chỗ dựa rất là vững chắc luôn. Ok, vậy thì sau gia đình xong á thì bước tiếp theo của chúng ta sẽ là gì? Sau gia đình xong thì bước tiếp theo đó là chọn một nơi để mình có thể thoải mái thể hiện cái niềm đam mê của mình. Thì em có 2 cách. Nếu mà theo cách của em á thì em sẽ bắt đầu từ phục vụ, để em có thể quan sát cái công việc đó nó sẽ diễn ra như thế nào, cái tần suất làm việc nó như thế nào, thời gian hoặc là cái tính cách của mình nó có hợp với nghề hay không. Sau đó thì em sẽ ưu tiên cái việc là em sẽ làm một trang giấy trắng. Vì mọi người có đồng ý với em là một trang giấy trắng thì mình sẽ có thể vẽ ra những tuyệt tác hoa đẹp, đúng không? Thì em sẽ ưu tiên là khi mà mình đã xác định được rồi, mình có những cái suy nghĩ, những cái mục tiêu của mình rồi, thì em sẽ chọn những cái outlet mà em nghĩ là em có thể phù hợp. Và tất nhiên là em sẽ thuyết phục họ là nếu mà mình là một người không có kinh nghiệm thì sau 1 năm mình sẽ đem lại được gì. Và tất nhiên là họ cũng sẽ có một cái deal là họ sẽ cho em lại được những gì. Và cả hai cùng phát triển để cả hai cùng có được những cái tốt của bản thân. Rồi nếu mà làm một trang giấy trắng có nghĩa là không có cái kinh nghiệm nhiều, vậy người ta yêu cầu những cái công việc mà thể lực cần phải rèn luyện tốt hơn thì các bartender nữ họ assume, họ coi là họ không có đủ sức khỏe như nam, thì em làm sao? Cũng giống như em nói là em chứng minh. Đó là ví dụ như em chơi thể thao đi, em có thể nêu ra những cái thành tích nổi bật. Đúng. Hoặc là em có thể nêu ra được cái khoảng thời gian em tập, ví dụ thì em sẽ tập được bao nhiêu calo hay là tập được trong bao lâu, hoặc là sức bền của em nó sẽ tới đâu. Đó em sẽ chứng minh cho họ. Và khi mà thường thì nếu mà những bạn trang giấy trắng khi mà đi thực tập á, đi xin việc để trải nghiệm á, thì sẽ không có gọi là, họ cũng không gọi là không cần mình cần quá nhiều thứ, chỉ cần mình là ham học hỏi nè, và mình có thể hòa đồng thích nghi với những cái môi trường làm việc như vậy, và mình có thể teamwork tốt là ok. Sau đó là mình sẽ được học lại từ đầu tất cả các thứ. Còn nếu mà mọi người chọn được một cái học viện, học một cái chỗ mà đào tạo mình có thể biết được những cái cơ bản trước, hoặc là mình xác định được cái khẩu vị của mình trước, thì nó lại càng tốt hơn. Khi mà mình đi ra một cái outlet mình xin việc á, thì mình sẽ nắm bắt được chủ quán nhiều hơn, mình nắm bắt được cái môi trường đó hơn. Đó là một cái lợi. Em có bao giờ gặp một khách hàng nào mà họ không tôn trọng bởi vì em là một bartender nữ, họ vào họ nói là tôi không muốn bartender nữ phục vụ, hay là họ tỏ ra không tin tưởng chưa?
Chưa. Em tự tin là những anh khách nam đặc biệt order em làm. Vậy Nhất hả? là whisky sour. Ok. Một đêm thì em có thể ship rất là nhiều whisky sour cho những anh đó. Có một ngày đó là 3 anh nam, thì anh đó là những anh đó là người nước ngoài. Thì họ lần đầu tiên tới quán luôn và họ kêu whisky sour. Và cái đêm đó là tổng cộng là em shake 20 đến 25 ly. Ê, mình có cảm giác mình nói cái tập này giống như là thực ra là mấy chuyện đó nó không có xảy ra. Những cái gì mà mình nghĩ là bất bình đẳng giới thực ra không có. Ủa vậy là sao? Làm mừng là Việt Nam của mình đã cởi mở hơn rất nhiều. Uống thì Việt Nam đi mấy chế ơi. Dạ đúng rồi la. Xin lỗi, mình hơi vui quá. Thế còn Trang, bạn có tiếp gì hay khi take away gì trong một thế giới hiện đại cởi mở như là Việt Nam? Ok, bây giờ trước khi hiện đại cởi mở là phải quay qua hỏi Ngân liền. Ok. Bây giờ cái công việc của mình á, chắc chắn rằng là tụi mình sẽ phải thức đêm. Chị thì làm bằng cái cách nào để em có thể vượt qua được cái sự thức đêm đó? Đó là một câu hỏi khó, rất khó với Cái điều em. này anh không biết nè. Thì mọi người thì nói rằng là nếu mà các bạn thức khuya thì các bạn sẽ có da xấu, da mụn, da sần, đồ ơ. Vậy thì how? Bằng cách này. True story nha mọi người. Đó là cái điều mà em phải trải qua mỗi ngày, rất là vân vân. Thì em tự tìm hiểu là mình khi mà mình thức khuya mình sẽ hao hụt rất là nhiều năng lượng. Và có những cái mà bản thân mình nó đào thải vào buổi tối. Và khi mình cứ hoạt động suốt thì những cái quy trình nó không thể diễn ra được. Thì mình sẽ cần những cái hỗ trợ từ vitamin hoặc là những cái medicine, skincare các thứ. Hoặc là đơn giản nhất đó là tập thể dục. Ok. Nhưng mà bản thân em thì em nghĩ là chắc các bạn bander nữ khác cũng vậy, đó là khi mình làm đêm ra mình rất là đói. Mình phải đi ăn đêm, xong rồi sau đó mình lại phải thức chờ nó tiêu hóa. Nên là nó là một cái quy trình rất là khó khăn. Nhưng mà em nghĩ là các bạn nữ sẽ rất là kiên trì. Tại vì bản thân mình là nữ, mình phải đẹp và mình phải giỏi. Có, ủa vậy hả? Bartender nữ bị yêu cầu là phải đẹp nữa hả? Không, tự mình yêu cầu mình phải yêu cầu mình như vậy. Anh cũng yêu cầu anh đẹp nè. Anh đâu phải là nữ đâu. Cho nên các bạn nữ đừng có lo. Không sao đâu. Quan trọng là ai đẹp hơn ai nè. Đó. Là. Thì bây giờ hả, để Trang gửi Ngân một số những cái tips thôi. Thì bản thân của mình cũng là một người hay thức đêm do rất nhiều lý do khác nhau. Dạ, thức đêm rất nhiều lý do khác nhau. Nhưng mà thứ nhất là vậy nè. Đầu tiên là buộc lòng mình phải ngủ đủ giấc. Có thể là mình không ngủ vào buổi tối, nhưng trong cái ngày hôm đó mình phải ngủ đủ giấc, at least ít nhất 7 tiếng. Và cái việc á, mà em sợ là mình ăn khuya á, do là sao ta, cái chu trình của một ngày em, cái thời gian nó khác người ta, nên là quan trọng là mình hãy cố gắng ăn làm sao trước 2 đến 3 tiếng trước khi mình đặt lưng xuống mình ngủ. Cho nên thật ra ngay cả khi em đi làm về em cũng không thể nào ngủ liền được, đúng không? Cho nên là cứ yên tâm về chuyện đó. Và cái việc mà tụi mình có tăng cân hay không nó nằm ở chỗ là cái độ hao hụt calorie nữa. Nếu mình ăn cái số lượng, đó là cái tổng calorie nhiều hơn so với lại cái mức mình cần trong vòng một ngày thì mình tăng cân. Đúng, chính xác. Ngoài ra là vậy nè, bởi vì buổi tối mình đi làm, tương ứng buổi sáng mình phải ngủ. Điều này dẫn đến là mình cũng sẽ không có được tiếp nhận ánh sáng mặt trời đủ. Cho nên là thành ra khi em thức dậy em đừng bao giờ ở nhà, mà hãy cố gắng đi ra ngoài. Người ta nghĩ rằng là ok, đi ra ngoài gặp ánh sáng mặt trời thì sẽ làm cho mình có hấp thụ thêm vitamin D, nhưng mà no, không có phải là không đơn giản chỉ là như thế, mà là ánh sáng mặt trời sẽ làm cho chúng ta cảm thấy tích cực hơn. Cho nên là em đi ra ngoài để em được như là em được thấy mặt trời, em được thấy sự tích cực. Nhưng mà bên cạnh đó cũng không được quên sử dụng thêm vitamin D3, vitamin B12, dầu cá. Chị đang bán thực phẩm chức năng hả chị? Không có đâu, cái này em nói thiệt luôn á mọi người ơi. Dễ thương đó, anh chọc em thôi. Nói thiệt luôn. Đang màn hình đang đó, chạy. ngay cả ví dụ như là ngay cả cái thải độc gan đi, đó thì bản thân của Trang, bản thân của em là mỗi một ngày em đều cần phải sử dụng bao nhiêu đó, tại vì nó sẽ giúp cho mình trong cái công cuộc rằng là nếu mình không ngủ được vào buổi tối nhiều thì ít nhất mình cũng bớt hao hụt đi. Đó, rồi ngoài ra là vậy nè, khi mà mọi người đi tập thể dục á thì mọi người cứ đi, mà quan trọng á là hãy đi tập theo kiểu là tạo ra một thói quen, chứ không phải là mọi người đi tập 2 tiếng đồng hồ mệt vã cả mồ hôi ra. Mà quan trọng là cái thói quen tập luyện mỗi ngày nó sẽ giúp ích cho mình hơn rất là nhiều. Và nếu như mà mọi người tập ví dụ như từ 30 tới 45 phút một ngày thôi, nhưng mà đều đặn ngày nào mọi người cũng tập á, thì mọi người sẽ dần có cái sức khỏe tốt hơn, và bên cạnh đó là có cái thói quen tốt. Đó, thì chị nghĩ là nhiêu đây thôi, xương thôi á, nó cũng sẽ giúp đỡ cho em rất là nhiều. Và uống nước đầy đủ, như người ta nói ăn uống đầy đủ chất. Đừng có nghĩ rằng là mình làm trong ngành này mình ăn đêm,
là mình sẽ mập. Không. Ăn đêm cũng được, tùy là em ăn cái gì. Thường đêm là cơm tấm nè, Trời, phở nè mọi người, hủ Ở đây tiếu. cơm tấm đây, mì gói. những căn bệnh Mì. cơm tấm. Nhưng mà Không. ví dụ như là mì gói thì mình bỏ qua nó một bên đi, những cái gì mà nó được gọi là sản phẩm được chế biến sẵn. Nhưng mà cơm tấm thì mình vẫn có thể ăn nó một cách rất là lành mạnh, ví dụ như là ăn sườn, ăn trứng, Bỏ cơm. đúng rồi, ít cơm, Cơm tấm mà không có cơm. ít cơm Ít chứ không có cơm. đông, đúng rồi, ít cơm. Ăn phở thì bớt húp nước, tại vì nước thì nó sẽ có, mình sẽ không đếm được calorie ở trong đó. Chứ rồi tụi bị nói lậm quá rồi mọi người ơi, lậm quá rồi. Nhưng mà chị mong rằng là với một số những cái tip nhất định thì sẽ giúp được cho Ngân trong cái con đường đi làm bartender vẫn khỏe, vẫn đẹp, vẫn tươi rói rói. Dạ, cảm ơn chị rất nhiều. Rồi, còn Dustin thì có hai cái kinh nghiệm bỏ túi. Một là tuy mình là một người rất mê trai mọi người, nhưng đừng vì sự mê trai mà mình chỉ tìm đến những quán bar có bartender là nam, mà mình sẽ chủ đích, nếu mà mình biết cái quán đó có nữ, hãy chủ đích tìm đến cái quán vì mình biết ở đó có bartender nữ, để mình thêm cái cơ hội để mình trải nghiệm nhiều cái tài năng khác nhau pha nước, đúng không? Yeah, được không? Ok không? Mình cũng mê gái đẹp được, vậy thôi. Yeah, thì bây giờ chuyện thay vì mê gái đẹp thì mình sẽ mê cái tài năng của họ. Yep. Vậy các nhà tuyển dụng, các bar owners, làm ơn hãy tuyển dụng một bartender vì tài năng của họ chứ không phải vì giới tính của họ, vậy thôi. Đó là cởi mở happy hour. Cảm ơn Yến Ngân rất là nhiều vì hôm nay đã đến đây để phục vụ tụi anh và trò chuyện với tụi anh, mà còn được uống chung với em nữa. Ok, như vậy hôm nay thì chúng ta đã bóc tách được rất là nhiều những khía cạnh của cái vấn đề văn hóa đi bar, và đặc biệt là cái sự bất bình đẳng giới mà mọi người đang băn khoăn ở trong cái ngành nightlife. Thực ra thì nói xong mình thấy là ở đây cũng không có gì bất bình đẳng lắm, đúng không? Đúng rồi. Đôi khi là cái mà mình được nghe nó lại không phải là sự thật luôn á. Và cái tập này nó càng rõ ràng hơn trong cái việc là khi các bạn nghe bất kỳ một lời đồn nào thì cũng đừng bao giờ quên kiểm chứng lại. Đúng. Vậy thì mình đã không còn cái sự bất bình đẳng quá nhiều nữa, thì cái điều tiếp theo là mình phải cố gắng để chủ động để ủng hộ bartender vì tài năng của họ nhiều hơn. Và đó là cởi mở happy hour. Một lần nữa xin cảm ơn Johnny Walker đã đồng hành cùng với chương trình, và hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo. Dạ. Bye. Cheers. Hết ly chứ hả? Hết ly ha. Nãy giờ là chỉ có anh với lại Trang hết ly thôi. Dạ còn em đúng rồi là... đó. Dạ đa.